em nhé. Cho nên cha mẹ chỉ còn em Thảo chỉ còn thua em nhé. Nhé. Mẹ đi lấy đồ nhé. Nữa con đùa em nhé. Nha, không khóc nha, mẹ làm việc nha. À, chị Mỹ Trông nha, con được khóc nha. Con được khóc nha, mẹ làm việc đấy. Chị Mỹ một tí.
con đi cùng mẹ đi làm nữa. Theo mẹ đi làm nữa. Không nhá. Không nhá. Để em cho mẹ nào. Con để em để. Thơm em nhé. Chân con à, nhấc lên thế này này. Ngồi đây cho em nhá, cho em cho mẹ nhá. Cho con cho em nhá, cho em cho mẹ nhá. Ừ, đấy, cho em.
Em có khóc không Miu? Ôi, em khóc không? Đây mình đây. À, cái này mình đó. Chị Miu bé không chịu á? Hả? Mẹ một tí nhá, mẹ làm việc một tí nhá. Ôm em bé em cẩn thận mà. Mũi che mắt em rồi kìa con.
đây. Ôi dồi. Đây một cái. Hết rồi. Em nữa. Này con em đây. Anh đi đây à? Về đó.